Hello, xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của Rock F2P. Và ngày hôm nay bên kỳ KVK của mình sẽ mở bệ thờ bóng đêm lần đầu tiên. Và trong video clip này mình sẽ cho các bạn xem rằng liệu một người chơi chỉ nạp gói pha lê tháng thì khi mà mở đèo 6, tức là khi chuẩn bị đánh bệ thờ bóng đêm ấy, thì công nghệ pha lê sẽ trông như thế nào. Nếu các bạn chưa xem video hướng dẫn về cách nâng công nghệ pha lê dành cho người chơi F2P và nạp ít thì các bạn có thể theo dõi ở trên góc trên bên phải màn hình dấu chấm than này. Thì hiện tại cái nhà pha lê của mình đang là cấp 22, còn nhà mỏ pha lê thì mình đã nâng mắc ngay từ ngày đầu tiên. Chúng ta hãy cùng đi vào xem cái công nghệ pha lê trong trung tâm nghiên cứu. Ở đây thì mình đã mắc 5 cái công nghệ tấn công ở đầu. Tại sao? Tại vì bắt buộc các bạn phải mắc cả những công nghệ mà tăng tấn công cho xe này thì các bạn mới nâng được những công nghệ về sau. Các bạn nếu theo dõi clip đầu thì các bạn sẽ biết là mình vẫn đang giữ những cái công nghệ thiên về farm ấy, nó tương tự như cái clip đầu tiên thôi, là mình vẫn giữ hiệp ước 7 và cướp bóc 7. Thì ví dụ ở đây nếu mà các bạn mà muốn lên thêm những cái điểm cướp bóc này thì các bạn phải nâng cái cướp bóc 1 lên 5, nâng báo cáo man rợ 2 lên 8. Nó sẽ phải nâng rất là nhiều và tốn rất là nhiều pha lê vào những cái điểm đó. Thì mình khuyến khích các bạn là nếu các bạn muốn đánh nhau ấy, muốn không bị chênh tách ấy, thì các bạn nên bỏ qua. Ở đây chúng ta sẽ nhìn về các tách đánh nhau. Thì tách hành quân nhanh mới chỉ nâng 4 trên 5 thôi, bởi vì nó cộng 1% tốc độ hành quân. Nếu mà đánh theo kiểu giáp lá cà ấy, thì không nhất thiết là cần cái 1% hành quân này lắm. Chạy to hơn, tăng năng lực cứu viện. Cái năng lực này thì thật sự là không có áp dụng vào trong thực chiến nhiều. Cái dàn quân tấn công mình đã đặt cấp 6 trên 10. Ở đây có một cái lưu ý là sau khi đặt cấp 6 trên 10 thì muốn nâng lên cấp 7 các bạn phải quay lại nâng cái cướp bóc 2 lên 8 và cái thao tác khéo léo 2 lên cấp độ 8. Khá là khó và mất thời gian. KVK này mình quyết định đánh chuyên cung và mình dự tính là đánh cái di tích cổ và những cái bệ thờ bóng đêm bằng một đạo cung. Nên là mình nâng cấp cái công nghệ cung này lên 9 trên 10. Và hiện tại các bạn lưu ý cho mình là từ cấp 9 lên cấp 10 các bạn sẽ phải nâng trung tâm nghiên cứu pha lê cấp 23 và dàn quân tấn công cấp độ 7. Các bạn lưu ý cái trung tâm nghiên cứu pha lê cấp 23 này cho mình nhé. Tương tự ở phía sau, hành quân nhanh mình cũng không có nâng lên nhiều, mình chỉ nâng đủ để mở, bởi vì khi đánh giáp lá cà thì chạy nhanh một chút nó cũng không có ảnh hưởng. Lệnh hành quân tăng năng lực quân rally, tăng cái số lượng quân rally. Mình không phải key rally nên mình là cũng không lên cái điểm này, mình chỉ lên đầy đủ thôi. Kêu gọi vũ trang mình chưa có nâng lên được, đây là một điểm mình rất là ok, nhưng mà hiện tại thì pha lê mình đang khá là hạn hẹp nên mình không nâng. Và cuối cùng là những cái điểm tăng tách tấn công của cái bảng công nghệ pha lê này. Thì chúng ta nhớ lại hồi nãy là cái trung tâm pha lê các bạn bắt buộc phải nâng lên cấp 23. Thì đây chúng ta ấn vào, chúng ta có thể thấy để mở khóa những cái điểm công nghệ thứ ba này, các bạn bắt buộc phải có trung tâm nghiên cứu pha lê 23. Vậy nên có lẽ mình sẽ bổ sung thêm một cái điểm nữa vào cái việc mà các bạn nâng tách để đánh KVK, đó là các bạn có thể dồn cái trung tâm nghiên cứu lên level 23, sau đó các bạn bắt đầu nâng. Thì hiện tại ở đây mình đã là nhà nghiên cứu cấp 22 rồi, và từ 22 lên 23 chúng ta tốn 390.000 pha lê, không phải là một con số quá nhiều nha. Thì các bạn có thể thay vì cấp 20 các bạn có thể lên cấp 23. Nếu trường hợp mà các bạn không nâng tách đánh nhau mà các bạn tập trung quá nhiều về tách farm thì về cuối KVK các bạn sẽ có nhiều pha lê, đồng nghĩa với việc các bạn sẽ có nhiều xu hơn. Bù lại cái việc có nhiều xu đấy thì các bạn sẽ hoàn toàn không tách đánh nhau. Ví dụ ở đây mình đã bỏ qua một số điểm sơ cứu, điểm đánh man rợ. Đó, điểm trao đổi văn hóa mình đã bỏ rất là nhiều điểm farm. Đồng thời nếu mà các bạn mà muốn farm nhiều xu ấy, thì các bạn sẽ úp cái nhà công nghệ này lên nhanh hơn để các bạn tiếp tục nâng những cái điểm như là thao tác khéo léo này, nâng những cái điểm như là hiệp ước này lên nữa này, để các bạn có thể lấy được nhiều pha lê nhất. Nhưng nếu mà bạn nâng như vậy ấy, thì rất là khó để các bạn lên được những cái tách, ví dụ tách cung cải tiến này. Ở đây nó sẽ tăng cho các bạn lên tới là 7% tấn công. Và sắp tới đây mình úp lên cấp 10, vậy thì cái chỉ số của mình chênh so với người chơi mà nâng thiên về farm ấy sẽ rất nhiều nha, nó có thể rơi vào đến hơn 10% attack đấy. Và nếu mà đã hơn 10% attack thì khi đánh open field ấy, chắc chắn một điều luôn là các bạn không thể nào thắng được một người chơi mà có chênh chỉ số các bạn đến 10% đâu. Và pha lê ở đâu mà mình có thể lấy để mình úp được một cái bảng tách mà mình thấy là thiên về công rất là nhiều. Thì ở đây mình đã rút một kinh nghiệm từ hai cái kỳ KVK trước. Đó là mình đã nâng cái điểm cướp bóc này lên sớm. Thì trước khi mở đèo mình đã sử dụng khá nhiều KH để lấy pha lê để nâng tách để đánh nhau.
Rất nhiều người là các bạn chờ đến khi mà mắc cái tech pha lê farm ấy, về cuối mùa các bạn mới đánh K2 ấy, thì bạn sẽ có rất là nhiều pha lê, rất là nhiều xu. Nhưng mà trong kỳ KVK ấy thì có lẽ là sau khi mà mở đèo 8 vào Kingland ấy thì có lẽ là KVK cũng gần như là kết thúc rồi. Và liệu khi đó các bạn cầm trong người thêm khoảng vài triệu pha lê để làm cái gì? Thì hiện tại như cái điểm K2 của mình, hiện tại mình đánh một con K2 cũng sẽ rơi vào tầm đâu đó khoảng hơn 50.000 pha lê rồi. Nó sẽ không được tối ưu như các bạn nâng mắc cái cướp bóc, nhưng mà để bạn lên mắc điểm cướp bóc ấy thì các bạn phải nâng rất là nhiều điểm phụ khác. Thì cái VK này mình đã rút ra một cái điều như vậy, và mình thấy hiện tại nó vẫn là một cái lựa chọn đúng đắn khi mà tech của mình nếu mà so với chính mình của những kỳ KVK trước thì đã ổn hơn rất là nhiều. Vậy thì một người chơi mà F2P ấy, thì chúng ta nên nâng tập trung vào công nghệ farm hay là công nghệ tấn công? Thì mình xin giải thích là tại sao mình lại nâng công nghệ tấn công vào KVK này. Thì chúng ta có thể thấy ở đây mình đã có 547.000 xu chinh phạt. Thì khi bắt đầu kỳ KVK mới mình có khoảng 450.000 xu. Và mình xác định rằng KVK này mình sẽ mua một cái nhà huyền thoại với cái giá là 650.000 xu chinh phạt. Mình sẽ không tập trung quá nhiều vào tech farm. Vậy nên là mình cũng xác định là mình chỉ kiếm khoảng 200.000 xu chinh phạt thôi. Và mình thấy rằng cái việc 200.000 xu chinh phạt thì không cần thiết là phải nâng quá nhiều vào những cái tech farm. Mà mình muốn KVK này mình có thể đánh nhau được nhiều hơn và mình có thể tham chiến được nhiều hơn. Còn đương nhiên nếu các bạn là những người chơi mà mới, đúng không, các bạn chưa có nhiều xu như mình thì các bạn có thể xem xét bỏ qua tech war, nâng tech farm. Cái đó là tùy phong cách chơi của mỗi người. Nhưng mà dù thế nào đi nữa thì mình cũng nghĩ rằng đây là một game chiến thuật. Thì dù các bạn có nâng tech war hay là không thì các bạn cũng nên là tham chiến nhiều nhất có thể và đừng có ngại chết lính, cũng như là đừng có ngại dùng speed và tick red để chữa lính nha. Và vừa rồi là clip cập nhật nhanh về công nghệ pha lê của Rock F2P trong kỳ KVK 6 này. Mình hy vọng rằng các bạn có thể thấy được cái đường lối nâng pha lê, và đừng quên rằng hãy luôn chiến đấu hết mình vì Kingdom. Hẹn gặp lại tất cả các bạn ở những clip sau.